bản chất của các bài khó thì đều là hầu hết đều là tập hợp từ những bài nhỏ hơn, từ các bài dễ hơn gộp lại với nhau. Đấy. Thế nên là muốn làm được bài khó, điều tiên quyết đó là các em phải giải quyết những cái bài dễ một cách trọn vẹn, càng nhanh càng tốt, theo phương pháp nhẩm là 9. Đấy. Chúng ta cùng vào bài số 9 nhé. Đấy. Thật ra các bài này anh đều tính theo nhẩm được, nhưng mà khi trình bày thì anh cố gắng viết ở trạng thái vắn tắt để cho chúng ta cùng dễ gọi là mường tượng được, đúng không? Đấy. Bài số 9 cũng là một câu cũ trong đề thi đại học. Cho nào H tác dụng với Al2S4 là 3 lần. Thì viết đến đọc đến đây thì các em phải để ý rằng phản ứng đã diễn ra theo hai trường hợp. Vì nó xuất hiện hiện tượng đó là tạo kết tủa sau đó hòa tan kết tủa. Thì cái đoạn hòa tan kết tủa ấy, nó không biết là có xảy ra hay không. Không ai biết được là cái đoạn hòa tan kết tủa có xảy ra hay không. Và quả thật nó sẽ phụ thuộc vào số mol đề bài người ta cho. Người ta muốn nó hòa tan được kết tủa thì nó hòa tan, còn người ta không muốn thì nó sẽ không hòa tan. Nên là các em phải chuẩn bị sẵn cho mình cái bài toán hai trường hợp. Và cái bài toán hai trường hợp này đã chuẩn bị cho các em từ các buổi hôm trước. Bạn nào mà còn cảm thấy chưa được vững về cái phần bài toán hai trường hợp đấy thì các em sẽ phải ngồi xem lại cái phần đấy nhé. Nếu không đến bây giờ thì các em mới thấy va vào những bài đề thi đại học cao đẳng như này thì các em mới thấy là mình không có cái sự chuẩn bị nền tảng tốt. Chữa bài các em mới thấy nó hơi mông lung, hơi khó hiểu. Đấy, vì cái phần nền tảng nói nhưng mà không hiểu. Đấy. Còn bạn nào vẫn không tìm được cái phần nền tảng đấy thì phải inbox anh. Có thể là sẽ mất khoảng vài phút nào đấy ngồi nói lại cho các em phần đấy nhá. Đấy. Yếu đến đâu người ta hỏng đến đâu bù đến đấy thôi. Rồi, thứ nhất là về mặt phương trình phản ứng. NaOH sẽ tác dụng với hai chất trong dịch đó là Al2S4 3 lần và H2S4. Thì thứ tự thì các em nhớ là cho dụng với H2S4 trước rồi Al2S4 3 lần sau. Khi áp dụng với axit thì nó không có hai trường hợp, còn Al2S4 3 lần thì vẫn là hai trường hợp. Đấy. Thì các em viết cho đúng thứ tự. Đỉnh một tí thì lên viết theo dạng ion rút gọn. Ở đây anh dùng ion rút gọn. OH trừ cộng với H cộng thì sinh ra nước. Đấy, còn đâu làm người ta nhẩm luôn dòng này đấy. Sau đó chắc chắn là phải có phương trình OH trừ, cân bằng luôn nhé. Đấy, ở đoạn này sinh ra kết tủa và nhớ là các em để ý nó sẽ có đoạn hòa tan kết tủa hoặc là không. Thì ở đây phải để ý theo đầu bài xem người ta hỏi gì. Không nói gì thì phải làm cả hai trường hợp. Còn ở đây người ta hỏi giá trị lớn nhất của V, tức là cái số mol lớn nhất của NaOH, thế thì phải có cả sự hòa tan kết tủa. Bởi có hòa tan kết tủa thì sẽ tốn nhiều hơn NaOH. Còn không hòa tan kết tủa thì sẽ tốn ít hơn. Đấy. Còn đâu hòa tan hay không hòa tan thì nó đều thu được một cái lượng kết tủa như đề bài cho mà. Các em còn nhớ cái đồ thị nó dạng như này không? Đi lên đi xuống không? Với một số mol kết tủa bất kỳ không phải là mắc. Đấy, thì nó đều có hai giá trị số mol bazơ thỏa mãn. Đây là một trường hợp. Đấy, và đây là một trường số 2 đúng không? Đấy. Tùy theo đề bài ta thích hỏi cái nào thì ta trả lời cái đấy. Hỏi cái hai trả lời cái hai. Bài này hỏi lớn nhất thì chắc chắn hỏi điểm này rồi. Được chưa? Đấy thì phải biết là có sự hòa tan kết tủa. Đến cái đoạn có sự hòa tan kết tủa này thì lại có hai cách trình bày. Ở đây thì anh sẽ lựa chọn cái phương pháp gọi là theo kiểu song song. Các em có thể trình bày theo lượng đó là tạo kết tủa lớn nhất rồi sau đó hòa tan kết tủa. Còn anh thì sẽ trình bày theo phương án sau. Đó là viết phương trình gộp 4OH trừ cộng Al3 cộng. Tỷ lệ thật là kỳ cục với những bạn không có kinh nghiệm hay là chưa gặp cái người viết tắt này. Ban đầu sinh ra AlOH 3 lần như ở trên thì sẽ tốn 3 mol OH trừ. Một thằng OH trừ còn lại để hòa tan luôn kết tủa. OH trừ cộng kết tủa Al 3 lần thành ion AlO2 trừ cộng nước. Đấy, các em nhìn thấy anh vừa nói một mạch. Có thể là các em sẽ chưa bắt kịp được đúng không? Đấy, một số bạn thì chưa bắt kịp được, chính là phần nền tảng hơi yếu một tí. Đấy, phải biết đường mà ngồi xem lại nhá. Nhắc lại này, 4 OH trừ thì nó chia là 3 OH trừ cộng 1 OH trừ. Ba thằng đầu tiên thì bụp giống hệt phương trình trên, tự tạo ra kết tủa. Rồi sau đó kết tủa này sẽ bị hòa tan bởi một thằng OH trừ còn lại. Đấy, thì nó ra AlO2 trừ cộng nước. Đấy gọi là phương trình tạo kết tủa. Rồi sau đó hòa tan luôn kết tủa. Đấy. Đấy, anh trình bày theo kiểu này. Thì chúng ta điền số liệu rồi sẽ đáp số thôi. Số mol đầu bài cho. Đâu rồi, chúng ta đang ở bài số 9. Số mol của H cộng là 0,2. Nhớ là số mol của HX4 là 0,1 nhưng H cộng là 0,2. Đấy, ion ở lớp 11 đúng không? Viết luôn nhá, OH trừ từng cũng phải là 0,2. Viết đến đâu giật đến đấy. Số mol Al3 cộng tổng người ta cho là
0,2. Đây là đầu bài cho. Số mol kết tủa 7,8 gram, tức là 0,1 mol. Điền cho nó đúng vị trí. Đấy, dần xuôi thôi. CaOH trừ ở dòng trên sẽ là 0,3. Al3 cộng sẽ là 0,1. 0,1 Al3 cộng ở trên thì số mol Al3 cộng ở bên dưới sẽ phải là 0,1, vì tổng là 0,2 mà. 0,1 thì kéo theo OH trừ sẽ là 0,4. Rồi, như vậy ta nhận thấy rằng tổng số mol OH trừ, đáp số đấy, đúng không? Có phải là 234, tức là 0,9 không? Đấy. NOH trừ bằng 0,9. Nó cũng sẽ bằng luôn số mol của NaOH. Đấy. Có điều đầu bài lại hỏi là thể tích. Thì các em phải có công thức đó là V thì bằng N chia cho CM, chia cho 2M. Thì đáp số sẽ ra là 0,45. 9 chia 2 bằng 0,45. Được chưa? Đấy. Hay là V phải bằng 0,45 lít. Đấy. Còn giả sử như đầu bài hỏi đó là số mol NaOH tối thiểu, mình không hỏi tối đa nữa, để thu lượng kết tủa ở trên, thì các em chỉ việc bỏ cái phần này đi. Đấy, thì ta sẽ có đáp số là 0,5 mol hay là 0,25 hay là 0,25 đây này, 0,25 lít đây này. Đấy, thì tùy thuộc vào đầu bài người ta hỏi gì trả lời đấy nhá. Đấy, thì cái cách trình bày như này nó sẽ áp dụng được cho hai trường đấy rất là nhanh. Đấy. Được chưa? Đấy, khi đấy cái trường 2 tức là cái thằng Al3 cộng đứng chơi này, nhưng ở đây mình không cho đứng chơi, vì nếu đứng chơi thì số mol sẽ là không lớn nhất. Đấy, đầu bài là hỏi lớn nhất. Bài số 9 bạn nào muốn hỏi thêm chỗ nào không? Để luyện được tâm lý làm bài đỡ bị hoảng thì thứ nhất là phải, không hẳn là học ọp thì nó sẽ giúp được điều đấy đâu. Đồng ý với Tùng nó sẽ giúp hơn được một chút nhé. Đấy, vì ít nhất là các em đi học ọp thì cũng không ngồi ở nhà, đúng không? Nên nó có một môi trường không gian mới thì giúp cho ta là có một cái cảm giác nó lạ đi một chút. Bị lạ nhiều rồi thì vào vòng thi lạ thì cũng đỡ sợ hơn, đúng không? Đồng ý. Nhưng mà nó vẫn nhẹ, vì thật ra là các em cũng tương đối là quen, nhiều bạn đây quen mặt anh rồi. Đấy, mấy năm rồi. Đấy, nhưng mà còn một số bạn thì đấy. Còn ngoài ra thì cái tâm lý trong vòng thi nó cũng bắt đầu khác. Thì thật ra cái tốt nhất để luyện được tâm lý, đầu tiên là phải tới từ nội lực của bản thân. Các em phải có phần kiến thức tốt. Làm bài thi ngay ngồi ở nhà là thấy tự tin. Đi thi cũng thấy tự tin. Nhớ là những cái câu nào mà nó khó quá, đề dài quá, phức tạp quá, thì các em cũng không cần thiết phải là phải chầy cối làm bằng được mới thôi đâu. Rồi, tí nhân mạng hơi đơ đơ. Chờ một xíu thì cho nó hồi lại mạng nhé. Rồi, anh xin lỗi, mạng của anh hơi bị đơ nhá. Đấy. Còn ngoài ra thì các em cũng đừng để cái sự mất tự tin vì không làm được bài. Nghe hơi lạ một tí nhưng các em phải biết thực lực của mình ở đâu. Đấy, những cái bài nào nó khó quá, nó vượt cái trình độ của các em thì cũng phải biết chấp nhận thôi, nhưng mà biết làm cách nào. Đấy, cứ tham điểm 10 thì anh xin lỗi là không được đâu, không phải bạn nào cũng tham được đâu. Thậm chí cả điểm 9 luôn. Biết thực lực của mình. Đấy, biết rằng mình làm được 8 điểm rưỡi, 9 điểm thì đấy là thực lực của mình rồi, thì phải biết là tự tin với điều đấy. Đấy, chứ đừng có mà cảm thấy gọi là bắt buộc phải đạt được bằng điểm trên 9 10 như người ta, điều khó.
Còn đâu kiến thức nền tảng của các em vẫn quan trọng. Còn để luyện hơn nhá, luyện về cái không gian cho nó khác lạ ấy. Đấy, thì từ giờ đến lúc đi thi thì chúng ta sẽ có những cái buổi thi thử giống như thi thật luôn. Đấy, ở các trung tâm nó tổ chức, các trường đại học tổ chức. Đấy. Thông thường thì các em có thể tham khảo đi cùng với các bạn trên lớp, hoặc nếu như bạn nào mà không có hội nhóm trên lớp thì đăng ký với anh sẽ dẫn các em đi thi luôn. Đấy, theo nhóm cũng được. Nó sẽ mất 1 ngày Đấy, giống như thi thật thôi mà. Đấy. Thi thật thì mất 2-3 ngày đúng không? Đấy. Nhưng mà thi thử thì ta sẽ chọn 1 ngày thôi. Sáng thi một môn, chiều thi một bộ tổ hợp môn, sáng thi một tổ hợp môn, chiều thi một tổ hợp môn còn lại. Đấy, thì ta cũng sẽ có cái cảm giác nó như thế. Đấy. Thì đấy sẽ là cái cách mà cho ta có được cái cảm xúc gọi là gần sát với cái thi thật nhất nhé. Ngày xưa anh nhớ là đi thi thử 3 lần Đấy. Có lần đầu với lần đầu hơi bỡ ngỡ, còn không biết đường cơ, đi còn mò đường các thứ, rồi vào phòng thi suýt muộn giờ thi. Đấy. Lần 2 thì bắt đầu có sự chuẩn bị tốt hơn. Đấy, ngay vì cái rất là nhỏ, không liên quan, tưởng là không liên quan gì đến thi cử đúng không? Đấy. Lần thứ 2 thì bắt đầu chuẩn chỉ hơn đến cái đấy. Đấy. Sau lần thứ 3 thì nói thật là ngon lành. Lúc đi thi thật cũng rất là ngon. Đấy. Thi thử tới 3 lần. Đấy, thì các em cũng phải có một cái định hướng như thế nhá. Đấy. Rồi, xong bài 9 nhá. Đấy, nói thật chữa quá khá là kỹ ấy. Đấy, còn đâu từng bước nhỏ nhỏ nào bạn nào không hiểu được thì phải nói nhé. Chúng ta chuyển qua một bài tiếp theo trong trang số 14 này cần phải chữa. Đấy, đó là bài số 15, bài cuối cùng. Đầu bài bảo cho nhôm chia làm 2 phần và thực hiện phản ứng. Bài này vẫn khá dễ, đây là cho 2 phần bằng nhau. 2 phần không bằng nhau thì cũng đã gặp rồi đúng không? Cũng chẳng khó. Đấy, đây 2 phần bằng nhau. Phần thứ nhất, tác dụng với NaOH thì sinh ra X mol hydro, hiển nhiên. Ở đây là NaOH cho dư. Cảm ơn đề bài đã đưa về dạng khá dễ. Phần thứ hai là HNO3 loãng dư thì thấy sinh ra khí N2O. Đây là sản phẩm khử duy nhất. Với việc sản phẩm khử duy nhất thì ta đảm bảo rằng nó không sinh ra khí khác và cũng không sinh ra NH4 nên NO3. Một câu hỏi ở đây là mối quan hệ giữa X và Y là gì? Đấy, bài nó khá nhiều cách làm. Đấy, anh sẽ thử hỏi hai bạn nhé, xem còn đúng hai phương pháp khác nhau không. Đầu tiên là bạn Tùng, bài 15 này em nêu cho anh cách thứ nhất, em làm là gì? Tùng có đấy không? Bài 15 thì đầu tiên em sẽ cho tác dụng với cả em sơ đồ hóa đầu tiên thì có Al tác dụng với cả NaOH thì sinh ra 1,5 mol khí hydro. Tức là em viết phương trình đúng không? Nói tiếp đi. Không viết phương trình, em sơ đồ hóa chỉ viết cái đây thôi đúng không? Vâng, đấy, chính xác là như thế. Thực ra gọi là phương trình nhưng mà giản lược đi rồi, bán phương trình thôi, viết những cái thằng dùng tới thôi. Tiếp đi em. Mình có nhôm bằng nhôm 3 cộng 3E ạ. Ở phần 2 ạ. Phần tác dụng với cả ở phần 2 ấy Vâng. Đây là thí nghiệm 1 đấy đúng không? Rồi. Đúng ạ. Còn thí nghiệm 2 thì sẽ là nhôm 3 cộng 3E. Nói tiếp đi em. Từ cái nitơ cộng 5 ạ. Xử lý phần nitơ cộng 5 cộng với cả 8E. Đúng rồi. N2O. Nên nitơ cộng 1 nên nó thay đổi tới tận 4E, 4 đơn vị số oxy hóa nhưng lại có 2 thằng nitơ nên thành 8E. Sao nữa em? Xong mình điền cái dữ kiện x mol ở trên. Rồi. Đấy, cách trình bày của Tùng nói thật là nó lục cục, vẫn ra đáp số nhá. Nhưng em làm không theo cái cách nào của anh, em kết hợp cả hai cách. Đấy, và đôi khi kết hợp cả hai cách sẽ thành ra dài dòng. Đấy. Thì anh hiểu cách của Tùng nhá. Em sẽ điền số mol ở đây và cho 2 thằng nhôm bằng nhau, dưới là theo bảng toán E đúng không? Đấy, thì đây anh trình bày theo cách chuẩn mực hơn nhá. Đấy, cả hai cách này. Cách của Tùng ra nhưng lủng củng quá. Đấy, em viết công trình hẳn, viết công trình thì không biết công trình thì bảo toán E hẳn, mà em viết kiểu lúc thì bảo toán E, lúc thì viết công trình như này. Nhôm sinh ra 3/2 hydro,
Đấy, số mol của ta có là hydro là x thì thằng này sẽ là 2/3x, 22x/3. Đúng không? Đây là anh đang điền số mol nhé. Đấy, đây là thí nghiệm 1. Thí nghiệm 2, anh sẽ không viết như Tùng. Tùng bảo toán E, anh viết luôn phương trình. Nhôm N2O, Tùng có cân bằng được phương trình này không? Em cân bằng anh phương trình này nào. Alo Tùng. Xin lỗi lại mất mạng. Cay ấy, hôm nay mạng nhà mình bị làm sao ấy. Mạng lại vàng khè luôn. Đợt tới mình sẽ làm một cái mạng riêng không chung hàng xóm nữa. Quay lại các video dạy cũng tốt hơn, stream nó cũng tốt hơn. Chứ để nhảy cảm giác ảnh hưởng cực kỳ nhiều. Khả năng cao đây là đang là giờ cao điểm nên thành ra là cái lưu lượng nó không đủ. Rồi, xanh trở lại rồi. Mạng sẽ được kết nối lại trong vòng dưới 1 phút. Rồi, thành thật xin lỗi các em nhé. Mạng nhà anh hôm nay nó biểu tình. Rồi, alo Tùng. Đấy, em cân bằng cho anh cái phương trình này đi. Đây là anh thay vì bảo toán E anh cân bằng phương trình luôn. Vì nó cũng chỉ ra có một khí. Thật ra anh chỉ dùng bảo toán E khi mà có dấu hiệu dùng bảo toán E. Ví dụ nó ra 2 khí và là 2 kim loại. Đấy, đây nó không có dấu hiệu anh vẫn sẽ viết phương trình. Vì các em cứ dùng những cái phương pháp hay là cái dùng võ công cơ bản nhất mà giải quyết được bài toán ấy, thì đấy là cách dễ nhất. Chứ không cần phải cầu kỳ quá. Nói đi Tùng. Lag đâu? Alo thầy ơi, thì lag rồi thầy ơi. Của anh bị lag à? Dạ vâng, chẳng nghe anh nói gì. Alo. Rồi rõ rồi anh ạ, rõ rồi. Em cân bằng cho anh phương trình này đi. Cần chưa? Thì nó sẽ là 3N2O và 8 Al. Đúng rồi. Phương pháp vẫn thực ra nó khác gì cái viết gọi là trao đổi E ở bên này đâu, đúng không? Đấy, thì nó cân bằng. Thì em để ý là sau anh nhại những cái nhỏ nhỏ như này trong một bài toán này không quan trọng. Hơn nhau 30 giây 1 phút không quan trọng. Nhưng vào trong đề thi ấy, 30 giây 1 phút đấy nó lại đáng giá không biết bao nhiêu giờ học của các em luôn. Không biết bao nhiêu ngày tháng cày cù luôn, cần cày cuốc luôn. Đấy. Điền số liệu thôi. Số mol nhôm ở đây là 2x/3 với 2 phần bằng nhau. Thì các em hãy suy ra được số mol NO hay là viết như nào nhỉ thôi. Có nhiều cách trình bày nhé. Đây anh trình bày theo kiểu này đi. Số mol N2O tính theo y đi. Để đầu bài cho nó y mà. Đấy. Thì suy ra số mol nhôm sẽ là 8y/3. Đúng không? Và dĩ nhiên hai cái thằng số mol nhôm phải bằng nhau. Đấy. Ta sẽ có một cái kết luận chung cho cả hai thằng hay một cái phương trình là 2x/3 phải bằng 8y/3. Đấy, hiển nhiên là y bằng 4x rồi. Hay là x bằng 4y chứ, lộn. Chưa? Đấy, mỗi thế thôi. Thì đây là cách thứ nhất. Đấy, chắc chắn cách này ngắn hơn so với cách của Tùng. Vì thật ra bài này anh sẽ làm nhầm. Thì anh không phải viết hết phương trình này ra đâu, đúng không? Bạn nào yếu hơn với viết phương trình như này. Còn người ta biết làm rồi người ta sẽ nhầm chứ. Đúng không? Đấy, khó gì đâu, hai phương trình này dễ không? Đấy, còn giờ sẽ là cách thứ hai nhé. Đấy, đó là bảo toán E thuần thôi. Đấy, bạn ấy biết lừa bảo toán E, nửa bảo toán E, nửa gì? Viết phương trình. Áp dụng đôi khi nhiều thứ quá khiến bài toán trở nên cồng kềnh hơn. Bây bảo toán E viết như sau này, các em để ý đây. Ta sẽ viết các quá trình trao đổi E. Đấy, ở thí nghiệm 1 thì ta sẽ có quá trình trao đổi E là nhôm. Sinh ra nhôm 3 cộng 3E. Đây là thí nghiệm 1 các em nhé. Còn hydro thì ban đầu là H cộng trong nao H. Đấy, hoặc các em viết nao H cũng được. Nhưng bản chất nó vì vẫn là H cộng. Chính xác nó nằm trong OH trừ. Nhưng H cộng ở đây được hiểu rằng hydro đang có số chóa là cộng 1 chứ không phải H cộng của axit. Thì các em lưu ý. Cộng 1E để sinh ra 1/2 hydro. Đấy. Còn ở trên này ta có là 3/2 hydro ở đây, chẳng qua là cân bằng đan chéo E này. Trên này nhân 1, dưới này nhân 3 này.
Đấy, nhân 3 vào thành 3/2 này. Đấy, chứ không phải là đây 1/2 mà trên kia viết 3/2 đâu nhá. Đấy. Đây là thí nghiệm 1. Còn thí nghiệm 2 ấy, thì các em lưu ý rằng cái quá trình trao đổi E của thằng nhôm này nó không thay đổi, nó vẫn thế. Vẫn là 3E nên mình không viết lại nữa. Nó khác với thằng sắt nhá. Sắt thì lúc 2 lúc 3 khác nhau, các em phải viết lại không để nhầm đấy. Thì ở đây nó không khác nhau, tức là anh vẫn giữ nguyên, không chép lại nữa. Đấy, coi như là đã viết rồi và chỉ viết thêm cái thằng nitơ cộng 5 thôi. Đấy, trong HNO3 ấy. Mà giống như bạn Tùng ấy ở trên là cộng 8E sinh ra N2O. Cân bằng 2 vào đây. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cho hai cái thằng E này nó bằng nhau này. Bảo toàn E mà, nghĩa là E nhường bằng E nhận. Hai thằng này đều bằng một thằng E nhận và thằng này. Đấy, thì đây là cách trình bày cũng tương tự như là cái phương trình ở trên, nhưng theo lối là bảo toàn E nhá. Đấy, và nó chỉ có bảo toàn E không thôi, nhưng không kiểu lửa lạc lửa mất. Đấy. Rồi, ta điền số liệu và xếp số. Số mol khí hydro là x, số mol N2O là y. Ta có x thì sẽ suy ra đây là 2x. 1 thì phải gấp đôi 1/2 rồi. Còn y thì tất nhiên đây là 8y. Và các em nhìn thấy rõ ràng là ta phải có một cái phương trình đó là 2x bằng 8y. Hai thằng E phải bằng nhau mà. 2x bằng 8y. Và dĩ nhiên đáp Anh số lại ta đứng có. hình rồi. Và dĩ nhiên ta có đáp số là x bằng 4y. Đấy, cách làm giống hệt nhau. Khác trình bày một chút so với Tùng thôi. Có bạn nào có câu hỏi gì thêm không? Có bạn nào có câu hỏi gì thêm về bài 15 không nhỉ? Tức quá, mạng nó bị lag liên tục. Rồi, bài 15 có bạn nào muốn hỏi thêm chỗ nào không? Đấy thì các em lên rút được kinh nghiệm nhé cho anh nhé. Đoạn này đó là đoạn nào viết được phương trình thì lên viết phương trình. Đấy, còn không viết phương trình thì hãy dùng bảo toán này, chứ đừng lạm dụng bảo toán này, khiến bài toán trở nên công kính hơn, mỗi thế thôi. Đấy. Còn viết phương trình thì bạn nào muốn viết kém thì sẽ phải viết dài ra chứ không phải ngắn được như này. Còn bạn nào muốn viết thành thục rồi thì tất nhiên là bạn ấy cũng lười. Thật ra không phải lười mà tự biết đường tối ưu. Chả dạy gì phải viết dài ra cả, đúng không? Ngắn cũng làm được, tại sao viết ngắn không phải viết dài ra? Đấy, viết ngắn hơn các em ấy nhàn lắm. Đấy, nhìn chung thì về cứ làm bài tập này, làm cần cù chăm chỉ vào, thành ra kết quả. Đấy, cứ làm là tự nhiên nó ra kết quả, chứ phương pháp thì nó cũng không có gì gọi là đặc biệt. Rồi, chúng ta chuyển qua trang tiếp theo là trang số 15 nhá. Chúng ta còn trang 15 và trang 16. Rồi, chúng ta lấy đáp số trang 15 trước. Đấy. Hầu hết là các câu là trong đề thi đại học có đặt hết. Bắt đầu từ câu số 16. Đáp án là D. 17, đáp án là C. 18, đáp án là D. 19 là C. Câu 20, đáp án là C. 21, đáp án là D. Câu 22, đáp án là C. Câu 23, đáp án là B. 24, câu này hơi bị lỗi đáp án nhé. Có điều thì bạn nào ra B thì cũng tạm chấp nhận được. Còn chuẩn nó phải ra E. Câu anh bị cho lỗi đề bài. Bạn nào khoanh B thì tạm chấp nhận nhé. 25, đáp án là C. 26, đáp án là D. 27, đáp án là C. 28, đáp án là B. Rồi, 29 thì ta sẽ để ở trang sau nhé. Rồi, các em lướt thật là nhanh và cho anh các câu hỏi cần phải nhấn mạnh ở trang này. Các câu hỏi của các em.
câu 21 à? 20 21 em nhỉ? 21 anh. Rồi, còn câu nào nữa không? Có cái câu đáp án E. Nhất trí. Rồi, chúng ta xử lý câu 21 trước nhé. Đề bài yêu cầu đó là hòa tan 14,6 gam hỗn hợp hai kim loại là nhôm và kẽm. SN là thiếc. Đấy, thì thật ra cái bài này chưa học nên chắc là sai tại chỗ chưa học. Đấy, anh viết luôn cái phương trình mà các em bị nhầm lẫn để chúng ta trải qua bài khác và nhanh nhé. Đấy. Ví dụ một bạn này hỏi bạn Minh, không biết là ông ở nhà chưa đọc sách chưa? SN tác dụng với oxy thì theo em sản phẩm tạo ra là công thức của oxit này là gì? Đó. SNO2 ạ. Bài này em làm đúng hay làm sai? Hay chưa làm? Chưa làm ạ. Đấy. Nếu làm thì bạn Minh làm đúng nhá. Đấy. Chính xác, nó ra SNO2. Ở đây SN thể hiện hóa trị 4, một hóa trị giống như là carbon ở phần phi kim, còn ở phần kim loại thì nó giống như là chì. Đấy. Đây một kim loại số oxy hóa có thể nói là khá ít gặp ở các kim loại khác. Đấy. Thành ra là thường các em sẽ viết nó là SNO. Đấy. Tức là viết sai sản phẩm thì tất nhiên là sai đáp số rồi. Hóa Anh có thêm câu hỏi gì không? Không anh. Rồi chúng ta qua một cái câu đáp án anh cho rằng là nó không được hợp lý, không chính xác nhé. Câu 24. Đầu bài bảo yêu cầu nung nóng hỗn hợp gồm sắt và nhôm và oxy sắt tử trong điều kiện không có không khí. Sau phản ứng hoàn toàn thu được hỗn hợp dẫn rắn X. Hoàn toàn nghĩa là một trong hai thằng này phải hết. Và một thằng dư. Đấy. Cho X tác dụng với NaOH dư thấy có khí thoát ra, chắc chắn là nhôm dư rồi. Sục CO2 dư vào thì thu được 39 gam kết tủa. Đấy. Yêu cầu tính giá trị của M, tức là khối lượng của hỗn hợp thời điểm ban đầu. Các bài tập nhiệt nhôm thì có cái chìa khóa làm rất đơn giản, đó là các em viết phương trình, điền số liệu rồi suy ra đáp số. Đấy là cái nhanh nhất. Còn tất nhiên trong quá trình làm bài để cho nhanh thì các em phải nhẩm các phương trình đấy. Nhẩm càng nhiều thì bài toán sẽ càng nhanh hơn và càng ngắn hơn. Thì chúng ta sẽ cùng chữa bài 24 này theo phong cách nhẩm tối đa nhé. Đấy. Phương trình sau sẽ không thể nhẩm được. Đó là phương trình nhôm tác dụng với Me3O4. Cân bằng nói thật nó không đẹp, khó nhầm. Sản phẩm tạo ra là Fe cộng với Al2O3. Đấy, thì những cái phương trình nó không nhầm được cái chấp nhận. Cân bằng oxy, 4 oxy là 12, 4 3 12 oxy. 3 vào đây. Sắt sẽ là 9, nhôm mình sẽ là 8. Sau phản ứng này nhôm dư để còn tạo khí. Thì ta biết là nhôm dư sẽ sinh ra 3/2 hydro. Ta có tiếp đó là sục CO2 vào thì thu được kết tủa. Hỏi CO2 này là đã phản ứng với ai để mà sinh ra kết tủa. Đấy, thì chỗ này các em phải nhẩm thôi. Đấy, đó là CO2 tác dụng với dung dịch, ở đây là dung dịch Y. Y sau khi cho X tác dụng với NaOH ấy, thì Y này nó sẽ có NaLO2. Nó sẽ có cái chất là NaLO2. Và NaLO2 mà tác dụng với cả CO2 thì thành ra AlOH 3 lần. Nói cách khác, từ CO2 dư này sẽ thu được toàn bộ kết tủa đây là AlOH 3 lần. Và toàn bộ kết tủa AlOH 3 lần này chính là từ nhôm ban đầu cả hai thằng này mà ra. Các em lưu ý rằng nhôm sau phản ứng dù biến thành Al2O3 hay thành nhôm dư thì nó cũng đều chui hết về Al2O3. Đều chui hết về NaLO2 trong dung dịch Y. Rồi từ dung dịch Y này sẽ chui vào kết tủa. Đấy là cả một quá trình mà bạn nào không nhẩm được thì sẽ viết khá nhiều phương trình. Còn đâu vắn tắt thì anh sẽ làm như sau. Kết tủa này sẽ có số mol là 0,5 mol, 39 chia 78. Và 0,5 mol đấy đúng bằng số mol nhôm ban đầu theo bảng toàn nguyên tố nhôm. Đây sẽ là 0,5 mol nhôm ban đầu. Đấy là cái số liệu của CO2 nhá. Một số liệu nữa ta có là đâu? Khí hydro. Quá dễ để điền đúng không? 3,36 lít khí hydro. Chỉ có mỗi nhôm dư thì mới ra khí hydro. Đây là 0,15. Suy ra nhôm sẽ là 0,1. Quá đơn giản.
Đấy, tổng là 0,5, thế thì ở trên sẽ phải là 0,4. 0,4 thì tổng khối lượng suy ra số mol của thằng E3O4 thì sẽ 0,4 chia 8 nhân với 3. Bấm máy tính cho nhanh nhé. Không phẩy 15 mol E3O4. Đấy. Và dĩ nhiên thì ta bấm rất là nhanh ra tổng khối lượng của cả ba thằng này. Vì đầu bài đang hỏi là giá trị của M. Bấm máy tính xem nào. Nhôm là 0,5 nhân 27. Cộng E34 là 0,15 nhân 232. Ra 48,3 là ra B nhỉ. D không lỗi. Đấy, chỗ này chắc anh ghi lỗi. Các bạn nào ý kiến thêm gì câu 24 không? Ừ nhỉ, đến thi đại học thì ít khi có lỗi ạ. Rồi, trang này có bạn nào muốn hỏi thêm câu nào không? Ở đây chữa một câu về điện phân nhé. Điều chế nhôm. Đấy. Cũng là một câu mà đề thi hoàn toàn có thể mò tới. Điện phân nóng chảy với anode là bằng than chì. Than chì nghĩa là carbon đấy. Điện cực là bằng than. Sau phản ứng thì thuộc cathode và hỗn hợp khí. Thì ở đây một số phương trình các bạn không nắm được thì có thể không làm được thôi. Đấy, hoặc là không dám liều mình bịa phương trình thôi. Đấy. Chúng ta sẽ có là Ca nhôm Al2O3. Điện phân nóng chảy ra Al cộng với oxy. Chỗ này thì rất là dễ. Nhưng sau đó thì không biết rằng tự nhiên lại thấy cái gì? Thu được hỗn hợp khí, trong khi đấy ở đây có mỗi oxy, chả hiểu hỗn hợp khí ở đâu ra. Đấy, nhiều bạn đến đây chả hiểu oxy ở đâu mà. Liter không khí à? Nhưng không phải. Tùng có biết hỗn hợp khí ở đây là khí gì không? Alo Tùng. Dạ em đây ạ. Khí ở đây Đấy, chưa gặp bao giờ là bí ngay. Rồi bạn Đăng nói đi. CO2 ạ. Ở phản ứng nào em? Hình như là có điện phân đây. Nhưng nó không nói là cái này ở ngoài không khí không thì điểm. Than chì đúng rồi. Lấy CO2 ở đâu ở Đăng? Tự nhiên CO2 Than chì à? Than chì sao? C cộng với oxy ạ. Phải đọc phương trình cho rõ ra. Đấy, tức là cái thằng oxy nó vừa mới tạo ra ấy kem. Nó tiếp xúc với than chì điện cực đang ở trạng thái rất là nóng thì nó sẽ phản ứng tạo thành khí CO2. Đấy, hết chưa? Ở đây bảo hỗn hợp khí. Như vậy vẫn còn có thể còn chắc chắn còn một chất khác nữa. CO ạ. Thì là carbon cộng với oxy. Thì cái này các em phải nắm được là oxy dư thì nó mới ra CO2 nhá. Nhưng ở đây là oxy từ điện phân nóng chảy thì lấy đâu ra một dư. Thế thì ra CO. Ngoài ra thì ta còn có thể là oxy dư nữa. Đấy. Nguyên nhân đó là phản ứng này không thể phản ứng hoàn toàn được. Chỉ có phản ứng điện phân này là hoàn toàn này. Chứ còn phản ứng cháy này thì đầu bài không nói là hoàn toàn. Nên là có thể oxy dư là chuyện bình thường. Ở đây cân bằng 1/2 oxy chỗ này. Rồi, viết xong chương trình thì ta sẽ điền số liệu, suy hợp số. Đầu bài bảo thu được hỗn hợp là 67,2 mét khối khí. Hỗn hợp X đấy. Có tỷ khối so với hydro bằng 16. Đây chính là M trung bình của ba thằng. Hai thằng CO, CO2 và oxy dư. Đấy, viết như này cho nó thẳng hàng nhau nhá. Đấy, đây M trung bình của ba này bằng 16 này. M to bằng 16, M trung bình. Các em biết cái dấu gạch ngang trên đầu nhé. Đấy, còn anh ký hiệu này cho nhanh. Rồi, lấy 2,24 lít hỗn hợp khí X
Đấy, các em để ý có sự thay đổi về mặt con số nhá. Trên này 67,2 mét khối, còn đây có 2,24 lít thôi. Bạn nào mà không biết quy đổi là cũng về đơn vị thôi nhá, cũng là mệt phết đấy. Thì thấy có 2 gam kết tủa. Đấy, thì chỗ này ta phải viết ra một cái dòng như này. Bạn nào không biết rõ thì phải nhẩm cho nó tốt nhá. Đấy, nhẩm rốt lại còn không biết rõ là mệt đấy. Đó là trong 2,24 lít hỗn hợp. Hay đổi về mol đi các em nhé. Đổi về mol đi là 0,1 mol x thì có 0,02 mol CO2. Đấy, có thấy không? Đấy, bạn nào mà chưa rõ thì phải ngó lại nhá. 2 gam kết tủa là 0,02 mol kết tủa đấy. Nó bằng số mol CO2. Thì bây giờ với 67,2 mét khối thì nó sẽ là bao nhiêu mol? Đấy. 67,2 mà chia 22,4 này nó bằng 3. 1 mét khối thì nó bằng 1.000 lít. Đấy. Nên chỗ này em sẽ này là 3.000 mol à? Đúng chưa? 1 mét khối thì đúng rồi. Sẽ bằng 1.000 lít. Đúng rồi. 3.000 mol lít. Không đùa đâu. Để bài nó cho thế đấy. Các em cứ tưởng tượng bể nước nhà các em ấy. Thường thường là nó là 750 lít, tức là 0,75 khối, gần được 1 khối đấy. Bể gấp 60 lần như thế cơ mà. 3.000 mol nó cũng là chuyện không cái gì gọi là đáng sợ quá nhá. Cho em bấm đúng không nhỉ? Nhiều ấy nhỉ? Đúng ấy nhá. 3.000 mol x thì nó sẽ có bao nhiêu mol CO2? Thì các em nhân lên đúng không? Đấy. 0,02 nhân với 30.000 hay là nhân 3.000 chia 0,1. Nó ra là 600 mol CO2. Đây là cách tính dễ hiểu nhất. Còn anh biết là các em có thể có những cái phương pháp làm tròn số nó ngắn gọn hơn nhé. Đấy. Bởi vì đáp số cuối cùng các em để ý là nó hỏi đơn vị thì dạng là M là kg này. Đấy, nên nhiều bạn là không cần đổi chắc hay là giữ nguyên mà tính ấy. Đến cuối cùng phải để ý một tí đơn vị nhá. Thì vẫn ra thôi. Đấy. Thì ta có 600 mol CO2. Thì các em điền một số vào thôi. Đấy là 600. Rồi. Hết số liệu. Đấy. À quên, tổng 3 thằng là bao nhiêu nhỉ? 3.000 mol đúng không? Mol này, tưởng là gam. Đấy. Bây giờ ta sẽ còn 2 số liệu nữa, đó là CO2, CO và oxy dư. Thì bây giờ làm thế nào để mà ra nốt cái M trung bình để xử lý số mol hai thằng này? Có rất là nhiều cách. Đường chéo cũng được mà đần giải hệ cũng được. Thế hệ mới thì anh đều hướng dẫn theo đần giải hệ. Đó là phương án tân tiến và nhanh nhất so với cách nhẩm của gọi là đường chéo, bài đường chéo được nhé. Đấy. Anh xin lỗi, M trung bình là bằng 32 chứ không phải bằng 16 nhé. Đây là tỷ khối so với Hero chứ không phải là M to luôn. Đấy. Điền nhầm số liệu. Thế anh sẽ có cái hệ phương trình để các em theo dõi như sau. Một bạn đọc đi nhỉ, cho nó quen quen đi. Bạn Minh ở đây không? Minh. Định gọi bạn Đạt nhưng mà chắc là bạn thì sẽ hơi khó khăn. Minh trả lời nhanh nhanh nhé. Dạ. Cho anh một cái hệ phương trình để giải đấy gì. Khẩn trương nhá. X cộng y bằng 6, x cộng y bằng 2.400 ạ. Chuẩn. Đấy là theo con số 3.000 đấy đúng không? Quy trình thứ hai là M trung bình đấy, các em phải áp dụng cái công thức liên quan đến M trung bình. Đó là tổng khối lượng thì bằng tổng số mol nhân với M trung bình. Đấy. M sẽ bằng Nào, khối lượng sẽ là bằng 600 nhân 44. Đây là khối lượng của CO2 nhá. Cộng với 28x là số mol của CO. 32y là số mol của oxy dư. Được chưa? Tổng nó phải bằng 3.000 nhân với 32
Đấy, M trung bình nhân với tổng số mol. Được chưa? Đấy là cái phương trình số 2. Tuyệt vời hơn nhiều so với đường chéo. Có điều các em cần phải để ý cái công thức này nhá. M trung bình có hai phương án hay dùng. Một là bằng tổng khối lượng chia tổng số mol. Hai là đường chéo. Thì đây anh dùng cái tổng số lượng chia tổng số mol. Hay là M nhỏ thì bằng tổng khối lượng đấy. Thì bằng số mol nhân với M trung bình. Tổng số mol M trung bình. Tổng số mol là 3.000 đấy, nhân với M trung bình nhá. Tổng khối lượng thì là khối lượng của từng thằng một. Đúng không? Hai cái tính tổng khối lượng. Được chưa? Anh ơi, nếu mà đường chéo 3 chất thì đường chéo của gì ấy? Thực ra đường chéo 2 chất thôi nhưng mà đường chéo 3 chất. Cái thằng oxy này nó sẽ có M to bằng 32. Nghĩa là nó không tham gia vào quá trình làm thay đổi M trung bình. Bỏ nó đi. Em chỉ cần đường chéo với hai thằng kia. Vẫn đúng. Được chưa? À vâng. Đấy là một câu hỏi hay của bạn Hoàng Anh nhá. Đấy. Chứ không thể đường chéo với 3 chất đâu. Đấy, nếu như mà 3 chất đấy đều có M to khác M to M trung bình. Đấy, đường chéo thì áp dụng 2 chất. Thì các em thấy phương pháp lần giải hệ nó tuyệt vời hơn đúng không? Đấy. Bạn nào bấm chưa nhỉ? Phương trình này 28 32 32 nhân 3000 trừ 600 nhân 44. X bằng 1.800. Viết trên này nha. Y bằng 600. Đấy thì các em lại thấy là ra đáp số được rồi đúng không? Đầu bài hỏi giá trị của M tức là khối lượng của nhôm. Khối lượng của nhôm thì đầu tiên em phải tính là oxy. Đấy, 3 thành phần oxy này bằng bao nhiêu? Bế lên đây. Rồi từ nhôm giật ngược từ oxy giật ngược lại ra nhôm. Đấy. Thì đây cũng là một cái bài mà năm 2009 đó. Rất vô số học sinh. Một là phương trình lạ. Và quả thật có mỗi phương trình lạ thôi. Thành ra học sinh không biết làm. Đấy, viết được phương trình thì mấy cái đường chéo này học sinh cũng sẽ xử lý thôi, đợt giải hệ cũng xử lý thôi, nhưng phương trình lạ quá. Đấy. Không ai nghĩ cái thằng anode bằng than trì này nó lại lắm chuyện đến thế. Đấy. Có kinh nghiệm rồi các em mới thấy là đúng là mình sẽ không bị mất điểm những cái bài dễ này. Thật ra làm được rồi nói là dễ, lần đầu làm phải đề không đem đề hay luôn, một câu mà không hề mới chút nào cả. Đấy. Kiến thức không mới, các phương trình không mới, nhưng mà đưa vào học sinh chưa chắc đã nhìn ra. Đấy, và rất nhiều học sinh mất điểm. Đấy là một đánh giá một đề hay, không mới nhưng vẫn lừa được học sinh, lừa trong ngoặc kép nhá. Đấy. Câu 23 này bạn nào hỏi thêm gì không? Đấy, một câu hay đúng không? Rồi, trang 1 này có trang 15 bạn nào muốn hỏi thêm câu nào nữa không? Chúng ta chuyển vào trang tiếp theo nhé. Đó là trang cuối cùng, trang số 16. Đấy, các em thấy đoạn cuối này khá là dễ, hỏi đơn lẻ từng chương một thì dễ, kết hợp lại với nhau là mới khó. Chúng ta có câu số 29 lúc nãy, chữa luôn nhé. Đây là một câu lý thuyết. Đầu bài yêu cầu đó là chỉ dùng cao H thì có thể phân biệt được chất trong nhóm riêng biệt nào sau đây, có đúng đề không nhỉ? Đúng rồi, chỉ dùng mỗi cao H không thôi. Đấy, thì trước tiên là với cái thằng đáp án A phân biệt được luôn. Đấy. Bạn Vũ Minh Đạt, em nêu hiện tượng cho anh khi cao H cho vào từng kim loại này, cho vào từng chất rắn này. Các em khẩn trương nhé. Cao đồng MgO. Cao H tác dụng với magie ra cái gì em?
tác dụng với magie là từ MgOH. cộng kali đúng không? Vâng. Đấy. Tiếp em, thế còn KOH tác dụng với Al2O3 ra gì? Al2O3 ra MgOH Không, vẫn là không. MgOH2. Từ làm gì có MG. AlOH2. Nhiều bạn đã bắt đầu tức rồi đấy. 3 lần chứ đúng không? Cộng K2O à? Phương trình cuối cùng là gì? Cộng với nhôm thì em viết ra cái gì nào? AlOH cộng với cả Kali. Đúng không? Và đây em đang tuân theo quy tắc. Đó là thế đúng không? Magie thay thế chỗ của kali đúng không? Nhôm thay thế chỗ của kali đúng không? Đấy. Quy tắc này có đúng không? Vì sao lại có quy tắc thay thế như thế? Hay em thích thì em thay thôi hả Vũ Minh Đạt? là nó có Al là 3 cộng cho nên là Đấy. Nói luôn, 3 phương trình đều sai nha. Nên là mọi quy tắc em bịa ra đều không đúng đâu. Đấy, nên là em lưu ý rằng cái việc em thay thế để em viết ra sản phẩm ấy thì nó là cái việc em điền chữ với nhau thôi. Để em cảm giác chữ em đúng thôi, chứ mà nó phải có quy tắc, chứ không phải ai phản ứng với nhau, ai thế chỗ và chỗ nào nó cũng ra được sản phẩm mới được cả. Không phải cứ tổ hợp các bộ gen lung tung vào với nhau, cứ có một đoạn gen như thế lung tung vào với nhau là sẽ ra được sản phẩm đâu. Có những sản phẩm nó đột biến nó được, nhưng sản phẩm nó không được. Đấy, và thường là không được nếu như không có quy tắc chuẩn xác nhé. Do không phải quy tắc do em đặt ra đâu. Đạt có biết quy tắc do ai đặt ra không? không. Bạn Tiến Đạt có biết quy tắc phải là do ai đặt ra không? Đạt còn lại Trần Tiến Đạt đấy. Bấm mic em nói này, Tiến Đạt nhá. Rồi, bạn Phạm Hồng Vinh có biết quy tắc do ai đặt ra không? Chết thật, các em học mà không biết nguồn gốc này. Thì cứ tin là tin thôi à? Minh, theo em thì quy tắc do ai đặt ra? Dạ. Do thầy giáo đặt ra. Chỉ ít phải trả lời như thế đúng không? Chắc là tạm thời ít thì như thế. Nhưng mà như thế thì thô thiển quá nhỉ. Học như thế thì đầu óc ngắn quá. Đăng. Quy tắc do ai đặt ra? Anh mà đặt ra quy tắc như này anh đã lấy giải Nobel này. Thì không cần phải ngồi đây nữa đúng không? Đăng. Do tự nhiên này, ông Hoàng Anh vơ va vơ vẩn, tự nhiên nào đặt ra? Tự nhiên là ai? Mẹ thiên nhiên à? Đăng. Bật mic lên không nói gì đấy. Do mấy người đi trước Là ai? là mấy ông. Đúng rồi, mấy ông ở ngang ngố châu Âu ấy. Vắn tắt là những ông đấy chưa chắc là mạnh đâu nha. Hoặc là hiểu là mạnh về mặt kiến thức thôi, chứ không phải cái gì quy tắc do kẻ mạnh đặt ra đâu. Do những cái nhà hóa học, nhà bác học đi trước người ta đặt ra. Chứ các em đừng tin cái quy tắc của bạn Vũ Minh Đạt nhá. Toàn hết đấy. Đấy thì không có quy tắc nào nói là cứ kim loại nào cũng thế chỗ cho nhau nhé. Mà ít nhất phải là mạnh đẩy yếu đúng không? Đấy, nhưng mà mạnh đẩy yếu thì phải là trong dung dịch chứ không phải trong chất rắn. Đấy. Chất rắn phản ứng axit thôi. Hoặc là phải là lượng tính nhá. Đấy, magie không. Ở đây phương trình của bạn Đạt sai hết nhá. Thì phương trình nó đúng đắn hơn, nó phải như sau. Anh sửa luôn cái phương trình của bạn ấy sai nhá. Thứ nhất, một quy tắc cơ bản đó là em phải nhớ rằng là khác phe mới phản ứng, cùng phe không phản ứng. Thì hóa học nó chia ra làm hai phe. Giờ lại dạy lại các bạn học sinh lớp 8, lớp 9 bài này. Nó chia ra làm hai phe. Đấy. Nổi trội nhất đó là âm dương. Âm một đằng, dương một đằng. Đấy, như trong môn sinh ấy. Khác phe mới phản ứng, hai thằng cùng dương phản ứng với nhau. Tất nhiên đây là quy tắc chung. Vì một số thằng BD vẫn phản ứng với nhau, hai thằng dương vẫn phản ứng với nhau. Nhưng anh nhắc lại đây là quy tắc chung nhé. Đấy. Thì rồi, các thằng dương thì bao gồm là bazơ, kim loại.
bazơ, oxit bazơ. Và muối ở cùng cả hai phe. Đấy, về mặt âm thì ta sẽ có thằng đối nghịch với kim loại là phi kim, đối nghịch với bazơ là axit, đối nghịch với oxit bazơ là oxit axit. Oxit axit. Đấy, và cuối cùng hai bên thì đều có muối là thằng điệp viên hai mang này. Đấy, vì nó tạo bởi cả axit lẫn bazơ mà. Đấy, nó tạo bởi cả hai thành phần, nó vừa tạo bởi axit vừa tạo bởi bazơ mà. Đấy, nằm ở hai phe nhá. Đấy thì em phải nắm được các phe bên nha. Nhắc lại là khác phe mới phản ứng. Đấy, ở đây em lại cho kim loại phản ứng với bazơ. Đây rồi, đâu rồi, kim loại phản ứng với bazơ. Đây, hai ông cùng phe cho phản ứng với nhau. Gà nhà đá nhau à? Đấy, tay Vũ Minh Đạt này mà đánh nhau chắc là lội gián rồi, đúng không? Đấy. Phản bội đồng minh. Đấy. Được chưa? Đấy, cái quy tắc cơ bản như thế. Tuy nhiên có một số thằng đích thực là lội gián thật. Đấy, đó là thằng nhôm, đó là thằng kém. Đấy, và sắp tới sẽ là thằng chrome. Đấy là ba thằng gián điệp nhá. Cùng phe cũng phản ứng. Đấy thì các em phải nhớ là các hợp chất bazơ, oxit của nó có tính lưỡng tính. Thành ra là dẫn tới kim loại nó cũng tham gia phản ứng luôn với bazơ. Hiểu chưa Vũ Minh Đạt? Rồi ạ. Đấy, nhưng không phải viện lung tung, đúng không? Đấy, thật ra là phải lòi cái rốt ra, lòi cái sai ra thì mới biết được chỗ sửa sai. Còn cứ im thì không biết đang mù là một lần, đến lúc ra vào bài kiểm tra thì mới lộ ra thì thôi muộn rồi, phải không em? Đấy, chất này sửa sai thì như sau. Bạn nào nói nhỉ? Bạn Minh nói đây, Minh. Em đọc sản phẩm cho đúng đi nào. Cái đầu không phản ứng ạ. X rồi, không phản ứng là thằng bên dưới, thằng số 2. Thực ra là KALO2 cộng H2O ạ. Đó, và thằng cuối cùng. Cuối là cộng H2 ạ. À, KALO2 cộng H2 ạ. cái khó nhớ phết đấy đúng không? Học mãi mấy bạn mới thuộc ấy, bắt học thuộc bao hôm mới thuộc ở đấy. Vì cái chất KLO2 hôm trước phân tích rồi, nó không hề dễ nhớ chút nào cả. Một số bạn học thuộc lòng hiện tượng là khí nhá. Như vậy đáp án A vì thằng magie không hiện tượng, nghĩa là nó cứ chơi vẫn chưa rắn. Al2O3 thì tan ra và không có khí. Cuối cùng là thằng nhôm sinh ra khí. Đấy, ba hiện tượng khác nhau, ba phương trình, ba hiện tượng khác nhau. Thôi khỏi cần tra các đáp án, các em phải tự tra các đáp án còn lại nhé. Đây một hội phản động này, đúng chưa? Hay xét theo giới tính thì các bạn bảo là lưỡng tính hay BD cũng được. Đấy, xin lỗi những bạn thuộc thế giới đấy nhé. Đấy, ok. Rồi, đáp án các câu còn lại như sau. Đấy, các em check nhé. Câu 30 đáp án là B. 31 đáp án là A. 32 là A tiếp. 33 là D. 34 là C. 35 là A. 36 là C. 37 B. 38 là C. 39 đáp án là D. 74 40 A. 41 B. Và cuối cùng 42 là D. Rồi, cũng là một trang chủ yếu là câu dễ. Các em lướt nhanh và sau đó thì ta có câu nào hỏi thì cần chữa nói kỹ hơn thì các em đề xuất luôn. Chắc chắn là câu 39 mình chữa. Đấy. Một câu có thể nói là khó trong đề so với câu khác thôi.
Rồi, chúng ta bắt đầu chữa câu máy cho rằng là khá khó chịu nhá. Đấy. Đầu tiên là câu số 36. Đấy, cũng là một câu có khá nhiều các cái đề mục. Đấy. Và bạn nào mà thật ra mà thuộc phương trình nhẩm thì làm rất là nhanh. Trái lại những bạn nào không thuộc phương trình có thể làm rất là khổ. Bài 36. Đầu bài cho tới 3 kim loại tham gia phản ứng với Bài bài cho 3 kim loại là kali, nhôm và sắt phản ứng với KOH dư sinh ra khí hydro. Đấy, ở đây là KOH dư luôn. Đấy. Phương trình chỗ này nhiều bạn đã bắt đầu loãng loạn. Đấy. Ngay từ phương trình mà các em không nắm rõ thì rất là khó làm. Thì đơn giản ở đây nó là kali dùng với nước trước, sau đó thì ra KOH và KOH phản ứng với nhôm sinh ra hydro. Hiểu đơn giản hơn đó là toàn bộ kali và nhôm này đều sinh ra hydro. Kali ra 1/2 hydro, nhôm ra 3/2 hydro. Và chúng thì không hẳn là tỷ lệ với nhau nhé, vì KOH dư nó sẽ tham gia phản ứng, thì hai thằng này phản ứng đơn lẻ. Đấy, nghĩa là chưa giải ra được đáp số gì liên quan đến thằng này đâu. Phần thứ hai, đây hai phần bằng nhau. Cho dụng với nước thì thu được khí và hỗn hợp kim loại Y. Hòa tan Y trong HCl dư thì lại thu được 0,56 lít hydro. Yêu cầu tính thành phần mỗi thằng. Ngay từ phần 1 và phần 2 nhiều bạn mà đã không có sự so sánh được với nhau thì làm dài là đúng. Bài này sẽ làm cho các anh nhanh gọn nhất nha. Đấy, bạn nào mà cảm thấy hơi khó hiểu yêu cầu anh dừng lại một bước nào đó nhé. Bài 36. Từ đây thì anh sẽ viết phương trình của phần 2 trước, phần 1 sau. Đấy. Vì phần 2 nó tác dụng với nước nên là phương trình nó sẽ ngắn hơn. Đấy. Phần 2 tác dụng với nước thì ta chỉ có phương trình là kali cộng nhôm để sinh ra KLO2 cộng với 1/2 cộng 3/2 là 4/2 hydro. 4/2 nghĩa là 2 hydro. Đấy, nhắc lại kali ra 1/2 hydro, nhôm ra 3/2, tổng là 4/2 hydro. Và ở đây ta sẽ có kali dư, xin lỗi, nhôm dư. Sở dĩ ở đây nhôm dư vì ở thí nghiệm 1 ta nhận thấy rằng số lượng khí khi tham gia phản ứng với KOH nhiều hơn. Sở dĩ ở đây nó nhiều hơn là chính là cái thằng nhôm dư nó không bị dư nữa. Ở phần 1 không có nhôm dư nên nó không sinh ra nhiều khí. Đấy, kali dư thì khí phải là như nhau. Cái này các em tham khảo thêm bài trên nữa nhá. Đấy. Phần 2 thì là có nhôm dư nhé. Và tất nhiên là ta sẽ còn có sắt dư ngay từ đầu. Đấy. Được chưa? Ở phần 2 thì nhôm dư này sẽ tham gia phản ứng với HCl để sinh ra khí. Nghĩa là nhôm dư này cũng sinh ra 3/2 hydro. Sắt dư thì cũng sẽ sinh ra 1/2 hydro. Sinh ra 2/2 nghĩa là hydro. Khi tham gia phản ứng với axit. Thế nên viết như này nó thật là viết tắt đấy. Đấy. Bạn nào mà không để ý thì không biết là chỗ này phản ứng với ai đâu. Tự nhiên nói dư lại cho phản ứng. Dư là dư ở cái phản ứng khi tham gia phản ứng với nước. Còn suy ra là suy ra khi phản ứng với HCl. Đấy, nên là chỗ này anh nhắc lại thật ra làm nhanh là làm tắt. Được chưa? Đấy. Anh giấu các phương trình như sau. Đây gọi là phương trình 1. Dưới này sẽ gọi là phương trình 2. Dưới cùng là phương trình 3. Mục đích là để đỡ phải viết đi viết lại nhiều lần. Điền số liệu vào nhá. Ta có tổng số mol khí hydro ở cái phần này, bao gồm do HCl sinh ra là 0,25. Nhớ điền cho đúng chỗ. Ta có số mol của hydro ở cái đoạn chưa cho tác dụng với nước không thôi ấy, là 0,448 nha, 0,02. Chỗ này 0,25 là đúng chưa nhỉ? Anh số cho này là 0,025 nhá. Điền lộn nó một số 0. 0,25. Dĩ nhiên là mình cũng chưa suy ra đáp án ngay, đúng không? Đấy, vì dòng ở trên các dòng ở dưới nó không liên quan đến nhau. Đấy, tạm thời suy ra kali là 0,01 và nhôm thì cũng là 0,01.
Rồi, ta có một dữ liệu chưa dùng đó là phần 1. Đấy, phần 1 này viết đây. Để phần 1 thì các em để ý nó bao gồm phương trình 1 và phương trình 2 thôi. Phần 1 thì chính là 1 và 2. Không khác gì nhau cả. Đấy. Bao gồm cái phần nhôm dư phản ứng. Và ta có tổng số mol của phần 1. Đổi mực đi một tí nhá. Đó là tổng hydro ấy, chính là số mol ở phần 1. Thì đầu bài cho là 0,784. Bấm máy tính xem nó bao nhiêu nào. Nó bằng 0,035. Đấy. Ở trên là 0,02, thế thì ở dưới phải là 0,015. Cái này người ta nhẩm hết ở trong đầu hết. Làm quen này hoặc là nháp rất là nhanh. Thì suy ra đây 0,01. Thôi bài toán được giải quyết toàn bộ rồi đúng không? Đầu bài hỏi đó là tổng số mol, khối lượng của từng kim loại trong đợt ban đầu. Đấy, thì các em cộng lại. Và nhớ là phải nhân đôi lên nhé. Đầu bài có lừa nhân đôi này, 39 với cả 78 này. Đấy, thì nhớ là phải nhân đôi, người ta chia làm 2 phần. Đấy là bài 36. Thì các em để ý là nếu như mà biết tận dụng các cái phương trình giống nhau thì các em phải thấy một cái bài toán, nhiều trường hợp, tức là nhiều thí nghiệm. Đấy, và trong nhiều phương trình mình có thể gói gọn lại thành phương trình rất ít. Cụ thể đây có nhìn đây có 3 phương trình thôi, không phải là nhiều. Nhiều bạn bài này làm tối đa vẽ nha, có thể lên tới 6 đến 8 phương trình. Đấy, nghĩa là các em phải điền số liệu nhiều lần hơn, viết nhiều lần hơn, nó sẽ tốn thời gian. Đấy, bài 36. Bạn nào hỏi ý kiến gì không không? Rồi, vụ châu Âu tẩy chay hóa học Nga dùng vào tuần hoàn của Nga. Đấy, chính xác câu chân lý thuộc về kẻ mạnh nó không bao giờ có sai đâu. Các quy luật là do các nước mạnh người ta gọi là thiết lập lên, và các nước yếu hơn ở thế yếu hơn thì buộc phải, nhiều khi là buộc phải chấp nhận này, chịu đựng này. Chứ còn đâu không có cách nào mà các em mình thấy là cái gì mà xã hội cân bằng, công bằng, dân chủ, văn minh ấy, ở cả Việt Nam hay ở thế giới người ta nói là chẳng qua là cố gắng hướng tới thôi. Để đạt được cái điều đấy khó lắm. Đấy, khi mà con người vẫn còn tham sân si, vẫn còn tranh giành nhau miếng ăn thì có khá khó có thể gọi là đạt được cái điều đấy. Đấy, nhưng mà ở một cái góc nhìn ngược lại các em bạn có nhiều thuyết khác nhau lắm. Nếu như mà con người không có tham sân si thì nó sẽ không có chuyện là không có thiếu được cái động lực để làm việc, để sinh tồn, để phát triển. Nên là thôi, mình nói ông là con sâu cái kén thì cố gắng phát triển, tiến hóa lên cái gì để vĩ đại hơn nhé. Thì bắt đầu nói chung biến thành kẻ mạnh thì mình sẽ có những cái quyền quyết định nhiều hơn. Đấy, cố gắng học tập thì đúng không? Trở lên mạnh mẽ hơn ở một điểm nào đấy, có giá trị cho gia đình, xã hội. Thì các em ấy thấy là mình bắt đầu phải đi vào trong top những kẻ mạnh. Thì khi đấy tiếng nói của mình mới có giá trị. Các quy luật mình đặt ra mới có người chấp nhận được. Rồi, chúng ta vào câu tiếp theo, câu cuối cùng nhé. Đấy. Đó là câu số 39. Đấy. Một câu nhìn qua nhiều bạn thấy sợ luôn. Đầu bài chỗ hỗn hợp gồm 2 múi nhôm tác dụng với NaOH. Đấy, cái đuôi của nó sẽ không ứng dụng gì ở đây cả. Đấy, Ba cơ đúng không? Thì mới có kết tủa với SO42 trừ nhờ natri thì không. Sau phản ứng kết thúc thì thu được kết tủa. Chưa biết ai dư hết, chỗ này là 612 ml nhé. Sau phản ứng thì kết thúc thì thu được 8,2424 gam kết tủa. Mặt khác, khi cho tác dụng với BaCl2 dư thì thu được gần này mol kết tủa. Đấy. Tỷ lệ của X chia Y là X là nói chung là tỷ lệ số mol của hai thằng là số mol ban đầu chưa cho biết số mol NaOH. Mặt khác khi áp dụng BaCl2 dư, BaCl2 dư thì kết tủa. Rồi, khá dễ đúng không các em? Đấy, vẫn là 400 ml E, không khác biệt gì cả. Rồi, tất nhiên ta sẽ phải xử lý cái đoạn BaCl2 trước vì nó chỉ có một trường hợp. Còn các em lưu ý rằng khi cho NaOH, anh nhắc lại là tác dụng với cái chất nào ấy, mà bất kỳ chất nào, cặp chất nào dụng với nhau mà có hiện tượng tạo kết tủa rồi sau đó kết tủa tan ra thì nó có thể có hai trường hợp nhé. Và trường hợp 2 là kết tủa nó bị hòa tan hay không bị hòa tan. Đấy, cái trường hợp nó như thế. Thế thì cái đoạn ấy mình phải né, mình làm sau. Dễ làm trước. Thì BaCl2 dư phản ứng trước thì mình sẽ làm trước. Phương trình của cái đoạn này nó sẽ là, anh sẽ dùng cho rút gọn nhanh nhé. Bản chất của BaCl2 thì là Ba2 cộng với SO42 trừ.
S4 hai trừ ở trong AL2S4 3 lần ấy. BA S4 nếu bạn nào mà hỏng cái phần lớp 11 nghe phần này là bắt đầu khó chịu. Đấy, làm quen này các em ấy sướng lắm. Đáng nhẽ mình chỉ dài hoang vắng, giờ viết có mỗi mấy chữ. Đấy. Số mol kết tủa đầu bài cho là 8,424. Chia cho hàng ngày là bao nhiêu nhỉ? BaSO4 là 137,96. Lẻ 8,424. À, xin lỗi là 33,522 nhé. Viết lộn số. 33,552. 0,144 mol nhé. Đây là số mol của BaSO4. Ở đây thì Ba2 cộng dư, cho nên mình cũng dễ dàng suy được SO4 2 trừ cũng là 0,144. Này điều chắc chắn. Từ số này sẽ em hãy suy ra được số mol của thằng Al2S4 3 lần luôn. Đấy, theo cái số mol của cái thằng SO4 2 trừ là 0,144 chia 3 là 0,048 mol. Đấy, mol nhá, nhưng không phải là x đâu hay là y đâu. Hay các em hãy tìm bây giờ ngay ra y. Đấy, từ đó thì cái kết luận ra ngay y. Y là nồng độ mol, tức là cm bằng n chia v, tức là 0,048 chia cho 0,4, tức là tạm thời y bằng 0,12 đã. Đấy, đầu bài hỏi y thì có vẻ mình loại trừ được một số rồi đúng không? Rồi phương trình thứ hai đây là tác dụng với nào hát thu được kết tủa. Đấy. Đến đoạn khó rồi. Nghĩa là OH trừ cộng với Al3 cộng chia kết tủa AlOH 3 lần. Bài này người ta không nói là có hòa tan kết tủa hay không, nên thật sự là khó chịu. Đấy. Lượng kết tủa sau cùng người ta cho là 8,424 à, chia cho 78 nó là 0,108. Thì ta sẽ dễ dàng suy ra được số mol OH 3 lần tương ứng để tạo ra số mol kết tủa này. Để nhân 3 lên thôi là 0,324. Đấy. Đầu bài cho lượng BaOH trừ lại là bao nhiêu? 0,612. Thì nói chung là lớn hơn. Như vậy các em vẫn còn một lượng OH trừ nữa. Đấy, chưa dùng tới. Đây là OH trừ nhé. Còn lượng OH trừ chưa dùng tới, đó là 0,612 trừ đi là 0,288. Số khó chịu nhỉ? Đấy, thì bây giờ đừng chơi có được không? Đấy, nhiều bạn cho bảo được anh ạ, để trường đừng chơi đây. Đấy, nhưng mà không được em nhé. OH trừ đừng chơi, nó sẽ phản ứng ngay với cái thằng kết tủa này, làm cho cái lượng kết tủa nó bị giảm xuống dưới 0,108 và không thỏa mãn điều kiện đầu bài. Kết tủa đấy là đầu bài cho, mình không được phép xê dịch nó. Đấy, thế nên thằng OH trừ này phải phản ứng. Phản ứng nhưng lại không được phép sinh ra để làm vượt lượng kết tủa này. Đấy, phản ứng với ai? Cái bài toán cũ ta có, nó có một cái phương trình đó là AlOH trừ vẫn tác dụng Al3 cộng nhưng lại không sinh ra kết tủa. Thì nó là cái phương trình gộp là sinh ra AlO2 trừ cộng nước. Đấy. Hay là các em có thể hiểu một cách tương tự, đó là tạo ra lượng kết tủa rồi sau đó nó hòa tan luôn lượng kết tủa vừa tạo ra. Như thế là vẫn tốn OH trừ nhưng lại không sinh ra kết tủa, không làm thay đổi cái lượng kết tủa như ban đầu bài cho. Đầu bài cho lượng kết tủa như này và nó là cố định, cấm được thay đổi. Ai mà thay đổi thì chắc chắn là sẽ bị làm sai. Đấy, hai thằng cố định nhá. Đấy, thì bây giờ suy ra thôi, 0,288 thì ta sẽ suy ra thằng Al3 cộng bằng cách là chia 4 đi là 0,072. Đấy, và tất nhiên mình giải được đáp số đầu bài rồi. Đầu bài yêu cầu hỏi tỷ lệ x là số mol tổng Al3 cộng đúng không? À, bây giờ sẽ có tổng Al3 cộng 0,108 thì vẫn 0,108 thì suy ra tổng số mol Al3 cộng bằng 0,072 cộng 0,108 bằng 0,18. Ấy, 0,18 này thì như nào? Để tính theo xy đi đúng không? Đấy. Theo cái đoạn ban đầu xy viết cho những bạn nào không thuộc nhé, nhưng đâu anh suy x luôn.
thì nó sẽ bằng 0,4x. Đây là số mol của Al3 cộng trong AlCr3 cộng với 0,4y. Đấy, nhưng ở kia y mình biết luôn được nó là 0,4y, nhưng ở đây y mình biết là bao nhiêu rồi, anh bấm luôn nó là 0,048 nhé. Đấy. Thì các em mới giải được x bằng bao nhiêu đó thôi. Phẩy 18 trừ đi phẩy 048 rồi chia cho phẩy 4, x sẽ bằng 0,35. Đấy. Như vậy mình có y bằng 0,12, x bằng 0,35. Như vậy y chia x sẽ bằng 35 chia 12. X anh tính sai ạ. X anh bị bấm nhầm à? Bấm cho nhầm chỗ nào nhỉ? X bằng 0,21 rồi ạ. Tức là phương trình này anh bị sai à? Hay là bấm máy tính sai thôi? Không biết ạ. Em làm ra x bằng 0,21 ạ. Chờ anh mấy giây anh bấm lại nhé. Tổng số mol Al3 cộng sẽ là 0,108 0,108 cộng với 0,072. Sai chỗ nào đâu nhỉ? Là 0,18, đúng rồi. Nó sẽ bằng 0,4x ở trong E đấy, cộng với 0,048 là số mol của 0,048 nhân 2 chứ. Thì 0,048 là số mol của AlSO4 3 lần thôi. Đúng rồi, chỗ này anh thiếu. Đấy, nhầm cái thằng ion này. Chỗ này là 0,018 trừ đi 0,048 nhân 2. Rồi sau đó mới chia cho phẩy 4. Đúng rồi, x bằng 0,21. Đáp số của Kỳ là chính xác. Được chưa? Đấy. Và ta có 21 mà chia cho 12 thì chính là bằng 7 chia 4, đúng không? Đấy là bài 36. Để các em nhận thấy rằng các bài toán mà các em tưởng chừng nó rất là khó khăn, nhưng nếu như thuộc phương trình và biết áp dụng ở phương trình gộp làm cho bài toán nó ngắn gọn hơn, thật sự giải nó rất là nhanh, tiết kiệm rất nhiều thời gian. Còn bài này không làm gộp thì các em cứ viết đầy đủ hết ra, nó cũng ra lâu hơn một tí. Còn bạn nào tệ nhất là không biết làm thì đấy là rất là báo động nhá. Tầm này ta không còn nhiều thời gian. Với những cái bài dễ nhà em không biết làm thì không có cách nào khác là lao vào làm thôi. Không biết làm thì hỏi anh cách đơn giản nhất, dài nhất ấy. Đấy. Nhưng mà hy vọng là không nhiều bạn như thế nhé. Rồi chúng ta kết thúc tờ bài tập nhôm trong vòng 3 buổi. Đây là một khoảng thời gian rất là dài để chữa. Tin rằng các em cũng đã thu thập được, gom cho mình những cái khối lượng kiến thức rất là lớn rồi. Đặc biệt những phương trình nào mà các em còn chưa thành thục thì phải luyện tập nhiều hơn để biến nó thành thục. Còn phương trình nào đã tâm đắc nó rồi thì nhớ là cố gắng nhẩm nhiều trong các bài tiếp theo để biến nó thành tuyệt chiêu luôn. Làm các bài đấy gặp phát là xử lý rất nhanh gọn để tiết kiệm thời gian. Đấy là sẽ là lợi thế của các em cho câu khác. Tờ bài tập của ta về phần nhôm mình chính thức kết thúc. Buổi hôm sau sẽ là tầm này kiểm tra. Hy vọng thì các em sẽ hoàn thành tốt nhé. Các bạn giành điểm cao nhất thì chắc chắn là cũng sẽ có thưởng. Đấy. Còn các bạn nào làm yếu hơn sẽ có các bài kiểm tra tiếp theo. Thậm chí là sẽ phải giao cho một số bài tập dễ hơn mà làm đi làm lại khá nhiều lần. Đó không phải là một sự vui vẻ gì cả. Đấy. Buổi hôm nay có bạn nào còn câu hỏi gì khác nữa không? Rồi, cũng đã hết năng lượng rồi đúng không? Chúng ta nghỉ tại đây nhá. Hẹn gặp các em trong các buổi học tiếp theo. Buổi hôm sau là học phần bài mới nhá. Các em đọc trước cho anh phần tuần sau đấy. Lý thuyết về Chrome nhá. Dự kiến học Chrome trước nhá. Chrome trước thì các em xem tham khảo trước lý thuyết. Thì chúng ta sẽ có những cái chia sẻ rất là hay về Chrome. Một thằng nói thật là tính chất cả vật lý nữa nó học đều khá hay ho và thú vị. Trước em gặp ở lớp tăng cường thì thấy hay phết lại quả CRO3 này. Rất là thú vị. Có điều bài tập của nó nói thật lại dễ học. Mỗi cái tính chất vật lý trên học nghe có vẻ hoành tráng, khó khăn, nhưng bài tập thì rất là dễ. Thằng Chrome là một thằng rất là màu mè luôn. Vâng, nhiều màu lắm. Màu mè ý là cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng ấy. Cứ ra vẻ tính chất khó lằng nhằng, cuối cùng bài tập thì dễ. Hỏi nhá. Chào các em. Chào anh.